today. Okay? So, good morning, class. Okay, so now we will start with Unit 4, affixations. And in today's lesson, we will focus on an overview of the affixation word formation progress of English. Và một cái trường hợp bài học hôm nay chúng ta sẽ học về phụ tố affixation, sự phụ tố, sự tạo thành phụ tố trong tiếng Anh. Và hôm nay chúng ta sẽ khô qua những phần này. Đầu tiên là chúng ta sẽ học về the difference between affixes and other entities, sự khác biệt giữa phụ tố và những cái thực thể khác. For example, like words, morpheme. And next is methodological problems of data gathering for affixation study, là những vấn đề liên quan đến phương pháp để mà thu thập dữ liệu về cái việc sự tạo thành của phụ tố. Và tiếp đến đó là properties of English affixations, common suffixes and prefixes, đặc điểm của những phụ tố trong tiếng Anh, và quan trọng là một số những cái hậu tố và tiền tố thường thấy. Thì đây là cái phần mà rất là quan trọng là các em trong bài thi tiếp theo của chúng ta. And finally, case of infixations. Những cái sự thuộc cuối cùng mà chúng ta sẽ nói qua về trùng tố infixation. Infix ở đây có nghĩa là trùng. Okay? So now we will begin with the most basic the basic part of affixations. What is an affix? So when people ask us about what is an affix, not only that they want us to know about the definitions, but they also want us to know how can we different between affix and other entities. So affix is a vowel morpheme attaches to bases. Phụ tố là một cái morpheme kết hợp được gắn liền với một cái base. Và ở đây chúng ta sẽ nói về và ở đây chúng ta sẽ phân biệt nó. First is the difference between a vowel morpheme and a free morpheme, and the difference between a base and an affix. Rồi, bây giờ cô muốn hỏi lớp một chút nè. Hãy giải thích theo kiểu của em thì em hiểu rằng cái sự khác biệt. What is the difference between vowel morpheme and free morphemes? How can we identify them? Rồi, bạn nào có thể trả lời cho cô biết rằng khi mà cái nào ở đây thì cái nào có hyphen thì chúng ta viết nó as a morpheme, which is attached to a hyphen. Em có thể giúp cô between vowel morpheme and free morpheme, which one is attached with a hyphen? Do you remember what a hyphen is? Yes. So vowel morpheme is attached with a hyphen before or after. For example, like các em còn nhớ cái bài giải viết 2 chúng ta học về có những cái từ như là sun rồi emotions, we have shuns, or emotional, we have o, or repair, bre and re, they all are vowel morpheme. So we have a hyphen before and after vowel morpheme. And when this is a free morpheme, it doesn't include any hyphen. It is a standalone as a free morpheme. Another is between a base and an affix. So if vowel morpheme and free morpheme differences on them is the hyphen, then in base and affix is the meaning. So who can tell me between a base and an affix which one holds the central meaning? Bạn nào có thể nói cho cô biết rằng giữa base và affix thì cái nào thì cái central meaning, cái nghĩa quan trọng nhất của từ thì nó nằm ở phần nào nào? Bạn nào có thể đoán cho cô? Base, yes. So between a base and an affix, a base is a part that holds the central meaning, while an affix is just a part that's attached to it to add the more meaning. Cái nghĩa là nghĩa chính thì nó nằm ở base, còn nghĩa phụ thì nó nằm ở affix, như cái tên của nó là phụ tố. To understand more about it, và để mà hiểu hơn về cái phần này thì đầu tiên chúng ta sẽ đi vào về cái khác biệt đầu tiên, phân biệt giữa vowel morpheme và free morpheme trong phụ tố. Please sit down. Please find your seat. Right.
start with examples for this. Sao mấy bạn nhìn cô lạ quá đi luôn. Okay, so now, let's look at the example here. They provide a set of data to illustrate the first problem. Ở trong phần này thì chúng ta sẽ được cung cấp một cái chuỗi dữ liệu, a set of data to illustrate the first problem, để mà minh họa về cái vấn đề đầu tiên chúng ta. So, the protective affixes free, less, lies, wise in a number of derivative. Thì ở đây người ta có suggest chúng ta, protective means suggestive. Suggest of affixes, họ đã suggest cho chúng ta một số các phụ tố như là free, less, like, wise in a number of derivative. Bạn nào còn nhớ derivative của chúng ta là gì không nào? Em nói lớn lên đi cô. Yes. So đây là những cái phụ tố affix, free, less, like, wise này sẽ đặt trong một số cái từ fashion để chúng ta hiểu thêm về cái sự khác biệt của nó. So let's look at the first example. There was never an error-free text on the same. Rapper nói rằng không bao giờ có những đoạn văn mà không có lỗi. So we have free here. Free, error-free. Free is used at the end of the word to mean without having to pay, or used at the end of a word to mean without. Thì free ở đây thì chúng ta có chữ error-free ở đây là derivative word. Thì khi chúng ta che chữ free đi, chúng ta thấy chữ error ở đây là nghĩa là gì cả lớp? Errors. Bạn nào có thể nói cho cô error nghĩa là gì không nào? Lỗi, yes, chúng ta là error là lỗi, nhưng mà chúng ta add free vào, chúng ta có error free, không có lỗi. Có nghĩa là chữ free này nó đã phủ định lại without, so error free means that without error. Và nếu mà rồi một số ví dụ khác chẳng hạn là bạn nào có từng đi đến sân bay không hả? Rồi nếu mà không có đến sân bay, do you know duty free stores, duty free? Duty free, các em có nghe chữ này bao giờ chưa? Yes, duty free ở đây là những cửa hàng miễn thuế để sẽ thường thấy được trong sân bay, hoặc là let me take an example. Thì các em thấy ở một số những cái cửa hàng mà những cái quán cà phê ở Việt Nam mình đó thì sẽ có những cái bảng hiệu như là wifi free không? Yes, do you remember? Thì em thấy những cái quán cà phê thường là bây giờ một quán cà phê đỏ thì sẽ những cái mặt như là here we have wifi free. Is that correct? Like we have wifi free? Yes, we have wifi for free, or we have free wifi. Yes. So when we have wifi free, it means that without wifi. So they're actually wrong if you see a sign like that. So that is free. Free means without, and if add to us, that is add to a word after a word, that means without error. Next, we have here. And next we have, now the lanes were careless, lawless. So, lanes. Bạn nào có biết lanes là gì không? Lanes. Okay, lanes here is làn đường, hoặc là nếu mà chúng ta nói một cách đơn giản hơn, is roads. So, now the lanes were careless and lawless. Hiện tại thì những cái làn đường đang rất là không có xe và không có luật lệ. Vậy thì chúng ta là hãy nhìn vào đây là một cái mình đường. Đây là đó là câu thì nó thể hiện sự đối lập với cái này. Và khi mà chúng ta nhìn vào ảnh này, chúng ta thấy cái gì? Rất là nhiều xe luôn, đúng không? Và carless ở đây không phải là rất là nhiều xe, mà là không có xe hơi, nghĩa là toàn bộ đều là nhìn vô là thấy toàn là xe ô tô không, thì em thấy cái ảnh này. Here. So when we say carless, mean that without car. So here is without cars, and we have motorbike or bikes such as. Nghĩa là nó là rất là đông, nhưng mà đông thì không có xe hơi.
nơi mà chỉ là toàn xe xe mô tô, xe hai bánh và lawless, không có luật lệ. Thì thường là những cái lúc mà giờ cao điểm chúng ta thấy người ta gọi gì chạy, giờ cao điểm người ta gọi chạy đúng làn đường của mình, người ta còn chạy gì nữa nè, chạy lên lề, chạy lấn đường người ta. Đó thì đó là một cái ví dụ của lawless. Next we have arriving on her broomstick at the prison-like school gates might drive peer to the railing into the misty playground. Cưỡi lên chiếc chổi đến một cái ngôi trường prison-like. Prison-like ở đây các bạn nào có thể đoán cái cô được cái chữ này nghĩa là gì không? Prison-like. Bạn nữ mặc áo xanh. Yes. Can you guess the meaning of prison-like? Prison-like. Do you know what prison is? Yes. So can you guess the meaning of this word? Look like prison. Yes. So prison-like is that something that look like a prison. Thì ở đây người ta là prison-like school gate, nghĩa là nói là một cái cổng trường như nhà tù. Để chúng ta có thể thấy đây là một cái ví dụ minh họa rất là rõ ràng trên cái chữ này. And broomstick here is this one, một cái chổi. Arrive at the prison-like school gate, Mildred peered through the railing into the misty playground. Mildred ngó nhìn qua những cái song sắt để nhìn tới một cái sân chơi đầy sương mù. So we have the suffixes. We have a suffix like, mean that similar to something, look alike something. Nếu nói là ở prison like ở đây thì like này nó nghĩa là nhìn giống cái gì đó, tương tự cái gì đó. So we have prison like, it means that something it look like a prison, or human like, it that something look like a human. Like for example, the mannequin. Yes. On Android. Có những hạn như là trong những cái phim mình khoa học viễn tưởng chúng ta sẽ có những câu Android is look like a human, but it's not human. So we can say that the androids are human-like. Okay, and next we have, she has been a teacher and make sure the girl went to a good school. My granny had more influence on the education-wise. Rồi, education-wise đây, nếu mà chúng ta tách chữ wise ra thì nó có nghĩa là gì hả các lớp? Bạn nữa này. Yes, can you tell me the meaning of wise? Smart, yes. Wise means smart or clever. So does education's wise mean that smart about education? Is it so? Let's check, shall we? So, oh no, it's here. Yeah. So wise as a suffix means that change a noun into an adverb meaning related to the subject. Wise ở đây nếu là một phụ tố, một hậu tố thì sẽ thay đổi cái nghĩa của cái danh từ gắn liền trở thành nghĩa là related to the subject, liên quan đến cái noun này. Thì ở đây chúng ta có education wise có nghĩa là related to education or in terms of education, liên quan đến cái việc học tập giáo dục. So, cô ấy đã là một giáo viên và đảm bảo rằng tất cả những đứa cô gái được có thể đến một cái môi trường tốt. My granny has more influence on me education-wise. Bà của tôi thì đã có nhiều ảnh hưởng đến tôi về cái vấn đề giáo dục, về vấn đề học tập. Okay, so now that you have we have all through all the example, free, less, light, and wise. We will have some questions which will probably appear on your next test. First is, which of the four morphemes is about morpheme? Trong 4 cái morpheme mà chúng ta đang vừa mới đi qua, free, less, light và wise, thì cái nào là 3 morpheme, một cái morpheme kết hợp? And which one of them is free? Và cái nào thì là tự do? And finally, are they our suffixes anyway? Và có phải tất cả của chúng, tất cả những cái chữ này là hậu tố không? Rồi,
Thì nãy giờ mà chúng ta đi qua những cái chữ này thì em thấy là giữa cái free, less, like và white thì nó đã có những cái sự khác biệt, đúng không? Vậy thì chúng ta như các bạn có thể thấy ở đây thì chúng ta có free và like nó cùng một dạng, còn less và white nó cùng một dạng. Như vậy thì những cái highlight này, những cái loại này là cái gì? Chúng ta đến phần tiếp theo. So here, biomorphism is a morpheme that can only occur if attaches to some other morpheme. Một cái morpheme kết hợp là một cái morpheme mà chỉ có thể diễn ra khi mà nó được gắn liền với một số các morpheme khác. So let's look at it again. We have error-free, careless, flawless, prism-like, and education-wise. So we can see that when we cover the later part, the part like cover the error-free, we still have the free. Careless, flawless, we still have the less. And similar, prism-like, we have light, and education-wise, we have wise. All of these all have meaning, meaning that it can stand on its own. Và khi mà chúng ta chia những cái phần này lại, chúng ta thấy được. Can we wait and give you a minute? Hai lớp không phổi đúng không? Nào đi. Đâu có các cô. Nãy giờ cô thấy hai em đi ở đây lâu rồi, cô phải vô cô kêu lại, nãy con mắt thầm thầy nó không có thấy. Nào đi. Trời ơi. Nãy giờ cô thấy hai em có đi qua đi lại và cô mắt hoài không thấy thì cô phải dừng lại, cô kêu vô đó. Kiếm chỗ ngồi nào. Okay, let's start. Let's continue. So we can say that all four morphemes can also occur on their own. So they can classify as free morphemes, not as emphasis. Bởi vì những cái chữ mà free nè, less nè, rồi like và wise nó đều có thể đứng một mình hết, nên chúng ta có thể nói rằng cả bốn cái morpheme này đều có thể đứng một mình, nên chúng ta có thể xếp lại nó là những cái morpheme tự do và không phải là những cái sự tốt. So the first question we can answer them. Which of the four morphemes is the biomorpheme? So the answer is none. And we can now, and you ask the second, which of them free? Is all four of them. Bởi vì không có cái nào là ba morpheme hết, nên tương đương có nghĩa là cả bốn đều là free morpheme. Yes. And how about the third question? Sorry. Yes. Are they all surfaces anyway? Thì cái nào này chúng ta phải đi vào phân tích kỹ từng chữ. So let's start with free first. However, does the free element really have the same meanings as the bound element? Và liệu có phải là những cái free element này đều có ý nghĩa chung, vì có ý nghĩa giống với lại những cái bound element? Nói một cách đơn giản, liệu cái chữ free này, liệu cái chữ like này, liệu chữ white này khi mà nó ghép lại một cái chữ khác thành một cái chữ như là error free rồi education white, nó có ý nghĩa tương tự với lại khi mà có chữ free này đứng một mình, khi chữ white cùng đứng một mình hay không? Thì ở đây thì chúng ta sẽ nghiên cứu về gì đó. So, like I said before, error free means free of error. So, và error free ở đây có nghĩa là không có lỗi. Error free of errors. So, most probably have the same lexical item, not two different ones, a suffix and a free form. Right. Thì như cô thì ở phía trước chúng ta đã nói, thì cái error free này, error có nghĩa và free cũng có nghĩa. Và free này thì nó có nghĩa là không có cái gì đó, without something. So when we add these two at the same word, we have error free. Và việc này khiến cho cái chữ này, error free này, nó là một cái compound. Error free is a compound, not a derivative. Và bởi vì để khiến cái chữ này, hai phần này nó đều có nghĩa, error thì có thể đứng nguyên một mình, free cũng đứng nguyên một mình được. Là khi mà error kết hợp với free này, nó khiến chữ error free này là cái từ ghép, không phải một từ function. Bởi vì sao? Bởi vì free ở đây nó
đã đứng ở một cái phim, not about the film. So these two have the 50-50 meaning, and this is a compound noun, not a derivative. Yes. Nên là các em cứ để ý nha, khi mà chúng ta thấy cái error free này, chúng ta thấy có hai phần xuất hiện ở đây, thì không có nghĩa là cái free này là cái một phim. Lúc này chúng ta đã có hai phần ở đây rồi, nhưng mà chúng ta phải coi về nghĩa. Thì trong hai cái này, cái nào là cái base, cái nào là cái phụ tố, hoặc là nói một cách đơn giản, em coi hai cái chữ này nó có cái nghĩa cái nào phụ thuộc vào cái nào không, hay là cả hai đều có nghĩa riêng. Nếu mà cả hai đều có nghĩa riêng, nó là từ ghép. Okay. Likewise, similarly, we have. Okay, so we have prison life. Like I said before, is like a prison. So it's the same as the error free, because like status own means that like something similar to something, and và cái chữ like này cho dù nó đứng ở phía trong chữ prison life và đứng ở ngoài thì nó có cái nghĩa là tương tự giống với cái gì đó. So we can say that life here is a free morpheme. It can stand on its own. That's make prison life is a compound, not a derivative. Và cái việc này và cái việc life có thể đứng một mình và đứng ở bên trong cái từ. Và điều đó khiến cho cái chữ prison life này tương tự như error free, mặc dù là nó có hai phần ở đây, nhưng mà về mặt nghĩa thì prison và life đều có cái nghĩa độc lập, không có phụ thuộc với nhau. Và điều đó khiến chữ prison life này là một chữ ghép, not a derivative, không phải là một từ phát sinh. Các em chú ý ở đây cô nhau. Khi mà xét về một từ, chúng ta không phải coi nó có hai phần hay không, chúng ta còn phải xét về các mặt nghĩa của nó nữa. Nếu không thì chúng ta sẽ bị lộn nó, mà cái chữ này là từ phát sinh, trong khi nó là một chữ ghép. So that is the first type. Và như chúng ta đã nói, thì các em còn nhớ hồi nãy cô nói không, ở đây chúng ta có hai loại. Let's go back at this slide. Yeah. Như cô đã nói bây giờ free với like của nó, cái đó là được cô highlight cùng nằm, cái là nó một loại. Còn loại thứ hai là gì? Là flawless, colorless and education wise. Thì cái chữ này nó có điểm chung là gì? Now, let's begin with not this. Oh, okay. So we start with education wise. It's weird. Okay. Rồi, bởi vì trục trặc về kỹ thuật nên chúng ta sẽ bắt đầu với chữ education why trước nha. So, như hồi nãy cô đã show cái chữ why chúng ta. Rồi, thì education why here is that in terms of education or with regard to education, liên quan đến việc giáo dục hoặc là về việc giáo dục. So, there is a difference between the morpheme wise in complex word and the morpheme wise clever. Và như thế chúng ta đã thấy ở đây, thì hồi nãy chúng ta đã hỏi ở lớp đó, cái chữ wise nếu mà đứng một mình thì có cái nghĩa là clever, smart, thông minh. Nhưng mà khi mà chữ wise này nó gắn với một cái chữ, một cái nào ở đây, education wise, thì nó có ý nghĩa khác. Thì lúc này cái chữ cái wise này nè, nó ý nghĩa là liên quan tới cái gì đó, về cái gì đó. So we see that there is a difference in the meaning of the morpheme wise and the morpheme wise is complex word and the morpheme wise clever. So we can say that the later is a free morpheme, while the former is a form that only occur when attached to a base. Và chúng ta có thể nói rằng cái phần sau là một cái morpheme độc lập, một phim tự do, trong khi đó cái trước là một cái dạng, một cái form, một cái loại chỉ có thể xảy ra khi được gắn liền một cái base. Rồi, và các bạn giờ lớp mình có thể nói cho cô cái later, the later is which one? The later? The later? Yes, the later là morpheme why mean clever. And the former is a form, is that wise here. Và later ở đây nghĩa là phần sau. Để cô các em chú thích cho cô nào, và bạn nào mà trường đưa chúng ta bị nhầm.
later ở đây nghĩa là cái sau, cái xuất hiện sau. Trong khi đó former nghĩa là cái xuất hiện trước. Nếu mà chúng ta thấy former và later xuất hiện trong cùng một câu, chúng ta hiểu là cái đầu tiên nghĩa là cái former, cái thứ hai là cái later. Rồi các em ghi lại cho cô để không một hồi nữa. Mình nhìn cái này để mình để định nghĩa sai cái nào later, cái nào former nữa. Okay? Okay, so now, so similarly, we have him. And như cô đã nói là later is the morpheme wise mean clever, while the former is about the morpheme wise mean that in terms of which regard. And then we have careless and lawless, different significantly in pronunciation. Và trước hết, để chúng ta như cô đã nói, thì cái careless và lawless này ở đây nó đều có cái nghĩa là gì? Đều có ý nghĩa là không có xe và không có ngược lại hết. Và nếu mà chúng ta đầu tiên là chúng ta sẽ về mặt nghĩa trước đi, thì chúng ta nói về cái mặt nghĩa trước, mặt là cái nghĩa nhìn nhất. Đầu tiên careless như cô đã nói là không có xe, nhưng mà bạn nào có thể nói cho cô biết chữ less thì đứng một mình này là gì? Bạn bạn nữ này là áo trắng. Yes, you. Yes. Can you tell me what is the meaning of the word less? Less and more. So less means. Yes, it's something. Okay. So less, if we stand on its own at a word, it means that less than something, nghĩa là fewer than, nghĩa ít hơn. Nhưng mà khi nó để trong trường hợp này thì less ở đây mean that without something. So the first difference that we can see is that there's a difference in the meaning. Giống như là wise, clever, và wise trong in regard to. Thì ở đây chúng ta sẽ có less in less than and và less in without. For example, chẳng hạn như less than for example, like let me give you an example. I am less interested in watching movie. I like reading books. Tôi ít có hứng thú vào việc coi phim. Tôi thích cái coi việc đọc sách hơn. Thì less ở đây có nghĩa là ít hơn cái gì đó. Chúng ta sẽ thấy nó xuất hiện trong những cái câu so sánh. Và ở đây là less này trở đây nghĩa là phủ định. Nó phủ định cái việc mà nó đứng liền, chẳng hạn như cái chữ mà chẳng hạn như là cái bức ăn mà chúng ta vừa mới học. Ở đây chúng ta carless, không có xe, lawless, bất luận lệ, không có luật. Rồi, đó là cái different đầu tiên là different in meaning. The second difference is that there is difference significantly in pronunciations. So, for example, she is less beauty than her sister. Cô ấy thì ít xinh đẹp hơn là chị cô ấy. So when less than on its own, it's pronounced less. But when less is in the carless, chúng ta sẽ có phát hiện, sẽ có các chữ phát âm khác nhau. Carless, lawless, less beautiful. Các em thấy được chữ khác được không? Less, carless, less beautiful, less than. Đó. And it's, yes? It's different in pronunciation. Yes. So, thì chúng ta có thể thấy là carless. Cái thêm thì các em thấy được là nó nhấn mạnh phần nào? Carless. Nhấn mạnh ở đâu? Rồi, thì carless thì chữ less thì chúng ta để nhấn mạnh phần car, bởi vì đó tới chữ less này chúng ta sẽ không có đọc nghe qua là carless là carless. Đó, nên là muốn mà bạn nào mà đọc carless hoặc là useless rồi thì biết là sai, bởi vì chúng ta phải đọc carless, useless, không có xe, không có tác dụng, vô dụng. Yes. So that is the second difference between carless, lawless, and the word less. When the free morpheme less denotes the opposite of more. Cái morpheme less này khi mà nó đứng tự do thì nó có nghĩa phủ định, thì có nghĩa trái ngược với more, thì nó có nghĩa là ít trái ngược với nhiều. But the bound morpheme less means without. This meaning only occur when the less is attached to a case. Nhưng mà cái vị kết hợp less
này khi mà nó đứng ở trong một cái tích, một cái base thì nó ý nghĩa là without, không có tích, không có cái gì đó. Và cái nghĩa này thì chỉ xuất hiện khi mà nó được kết hợp với một cái từ, khi mà nó nằm trong một cái context word, khi mà nằm trong một cái chữ colors, flowers gắn liền một cái từ. Và đó là hai cái difference mà các em cần phải chú ý trong cái phần này. Như vậy từ cái việc nãy giờ chúng ta nói, chúng ta đi đến được kết luận gì? So, let's and why here are two homographic morphemes. Homographic ở đây là gì? Homo là đồng cái gì đó. So we have homographic mean là đồng từ nhưng mà khác âm, khác nghĩa. Homographic đồng từ khác âm, khác nghĩa. Các em ghi chú này lại cho cô. Bởi vì cái này nó có thể xuất hiện ở phần tiếp theo của chúng ta. Homographic, homo ở đây là đồng cái gì đó, giống cái gì đó. Đồng từ khác âm, khác nghĩa. Chữ viết giống nhau, cách viết giống nhau nhưng phát âm khác nhau và nghĩa khác nhau. Đó là ý nghĩa của homographic. Okay, so we can say that the morpheme less and wise are the two homographic morphemes, meaning that one being a suffix and the other is a free morpheme. Thì trong trường hợp đó, thì nó rối quá. Thì trong trường hợp đó thì cái less và wise này là một cái suffix hậu tố, trong khi mà cái còn hai cái kia đó là free morpheme, là thành định tự do. Like now, we can sample for you to see it clearer. Now the lane were colorless and flawless, and we try to spend less money. Chúng tôi cố gắng để tiêu ít tiền hơn, và con đường thì không có xe hơi, và không có luật lệ. Yes, and remember, my grandma has more influence on me education-wise. Bà của tôi thì có ảnh hưởng đến tôi về cái phương diện giáo dục, về mặt giáo dục. And I think you make a wise choice. Tôi nghĩ bạn đã làm một cái quyết định khôn ngoan, quyết định thông minh, quyết định đúng đắn. Yes. So, can we now thì đó là về mặt nghĩa. Còn về mặt phát âm thì chúng ta như cô hồi nãy đã nói, less khi mà đứng một mình chúng ta phải âm đó là less than, more than. Còn nếu mà đứng trong nó như là một cái suffix, đứng trong một cái từ chẳng hạn như là colorless, useless thì chúng ta less này thì phát âm là less, nhấn giọng xuống. Ok, thì đó là phát âm về syntax, về mặt âm. Ok. Câu hỏi nữa nói ra thì chúng ta sẽ còn một câu hỏi nữa. Bây giờ đó là về mặt từ loại. Okay, so now free morpheme less is an adverb. Syntactic evidence về mặt từ loại. Còn form free morpheme less thì nó là một cái adverb trạng từ, nhưng mà cái suffix less creates an adjective. Like they spend less money thì less nó đứng ở đây nó là một cái trạng từ bổ sung cho từ spend. Trong khi đó thì careless và lawless ở đây nó đã khiến car và law là hai cái nào biến thành cái tính từ careless không có xe và tính từ lawless không có luật lệ. Tương tự, frame of being wise is an adjective like a wise choice, một cái quyết định khôn ngoan, tính từ wise để bổ sung ý nghĩa cho chữ choice này. But when a suffix wise is added to a base, it creates an adverb. Và khi mà cái chữ wise này được add vào một cái noun, for example là education, it means that it's related to education. Thì nó đã thay đổi một cái danh từ education trở thành một cái tính từ education wise, related, about, in terms of education. So, the suffix and the frame morpheme differ in meaning and in their syntactic category. Như vậy thì chúng ta có thể đưa ra kết luận rằng
The suffix hậu tố và hình vị tự do khác nhau về mặt nghĩa và về mặt dạng, về mặt loại từ, syntactic category. So, rồi bây giờ, okay. This one is not necessary. So, bây giờ chúng ta quay trở lại cái phần cái slide câu hỏi phía trước của chúng ta. Các em còn nhớ cái slide đó không nào? Yes. So, are they all suffixes anyway, class? Liệu tất cả những từ, những cái free, yes, like và wise này, are they all suffixes anyway? Class, yes or no? Louder please, I cannot hear you. Yes or no, are they all suffixes anyway? Class? Yes, correct. Nên nhớ nha. The first one is none. The second is all four of them. And the final is no. Okay. So, chúng ta có thể đi đến slide kết luận. Summaries of the first problem with the simplified definitions for morpheme. Rồi, như ở phần này khi chúng ta phân biệt giữa bao morpheme và free morpheme như là một cái phức tố. So we have an element that can occur both as a part of a complex word and as a free morpheme. Như vậy thì phụ tố ở đây nó có thể đứng như là một phần của một cái complex word, từ ghép, và nó cũng có thể đứng riêng của mình như là cái từ lặp lại. Và if there are significant difference between the two uses, so we have two different items. Và nếu mà nó có sự khác biệt rõ rệt giữa hai cái phần, hai cái term của nó sẽ là hai cái loại khác nhau, là như chúng ta đã nói là lies and wise. And if there are no significant difference, treat the elements as a free morpheme and the complex words as a compound. Và nếu mà nó không có cái sự khác biệt rõ rệt thì chúng ta sẽ coi cái phần này, cái này như là một cái hình tự động lặp, và cái từ phức này, complex words, từ phức chúng ta sẽ trở thành cái từ ghép, like Wi-Fi, like duty free and school lights. Okay, so are you clear with this class? Em thấy đã hiểu hết chưa? Cả lớp mình có câu hỏi gì không? Are there any questions about the difference between a vowel morpheme and a free morpheme? Okay, so now we will come to the second part, difference between a base vowels and the affix, and history. We will continue this part. Okay? Cô chụp máy em luôn, cô hỏi rồi mà. Một câu hỏi thật lắm, mình có câu hỏi gì về cái phần của cô không? Ok. Có lúc mà có cô góp ý hay câu hỏi gì thì cứ nói cô để cô, đó là cô sử dụng cái cách dạy của cô.